Xin chào bạn, hôm nay mình sẽ làm một video để giúp các bạn có thể là thay chỗ than của máy khoan Martech MT605 ngay tại nhà chúng ta, không cần phải ra ngoài cửa hàng hay đại lý chúng ta mất tiền. Và chúng ta sẽ cần một cái cặp chỗ than mới, một cái cây bóc vít, và hôm nay mình sẽ chơi luôn cái cây bóc vít bình của Tchi DHMDL mọi cho nó nhanh, và một cái con dao. Đây mình sẽ mở cái cục này ra. Mình sẽ mở toàn bộ ốc ra đây, và đây là cái hai phần này nè, đây cái phần chứa cho than thì chúng ta sẽ nhấc cái này lên đó, và chúng ta sẽ sử dụng con dao này, chúng ta nhấn cái lỗ giữa đây nè, để bật cái cho than nó ra. Đây là phần chứa cho than chúng ta, và mình thì không có cho than mới, mình sẽ bẻ ngược lại để nó có thể được giữ cố định cái cho than mình. Và các bạn nên lưu ý chúng ta nên sử dụng cái cặp cho than chính hãng. Thì cặp cho than chính hãng nó sẽ có hai cái số đuôi trên đây, mã số đuôi là 85. Thì chúng ta là lý nó nói là một cặp cho than 85 sử dụng cho máy Martech MT605 thì chúng ta sẽ mua được, và sẽ giúp cái máy chúng ta hoạt động mạnh mẽ, êm ái và tuổi thọ cao. Như những cái dòng Trung Quốc đa phần tạp chất để làm một cái máy chúng ta rất nhanh hỏng, cháy ổ góp, cháy rotor starter. Đây, rồi xong thì mình sẽ gắn ngược vào đúng chiều như vậy, và mình sẽ ép nó vào. Để số bạn nếu phải giữ chặt và thay một lần hai bên nha, không thay một bên nào, và nó sẽ gắn lại đúng theo cái chiều của cái bỏ này đó. Và chúng ta sử dụng cái bóc vít này xịt nó lại. Đó, mình đã hoàn thành xong việc thay cho than của máy Martech MT605. Thì các bạn lưu ý chúng ta kiểm tra coi cái dây chúng ta có bị ép vào cái phần vỏ không nha, không chúng ta khi mà chúng ta ép sát vào có thể đứt dây điện, rất là nguy hiểm. Thì mình đã vừa hướng dẫn các bạn thay cho than của máy Martech MT605. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thích, bạn hãy subscribe với like kênh của mình. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.